Những trường hợp hủy vé máy bay Vietjet thường gặp. Sau đây là những trường hợp về vé máy bay Vietjet giúp bạn giải đáp được hủy vé Vietjet có được hoàn tiền không. Trường hợp 1. Hủy vé máy bay Vietjet do bạn bận việc, có công việc đột xuất hay vì lý do quan trọng nào đó bắt buộc phải hủy vé. Với trường hợp này thì bạn hủy vé sẽ không được phép hoàn lại tiền. Tuy nhiên hãng sẽ có phép bạn đổi ngày bay, chuyến bay áp dụng cho cả 3 hạng vé nhưng mất phí thay đổi và phí chênh lệch giá vé nếu có. Riêng thay đổi tên chỉ áp dụng với hạng Skybox và Ecom nhưng mất phí thay đổi cộng với phí chênh lệch giá vé. Trường hợp 2. Hủy chuyến bay do thời tiết xấu, số lượng hành khách quá ít không đủ chỗ hay địa điểm bay gặp vấn đề chính trị, bạo động. Lúc này hãng sẽ liên hệ với bạn để đổi sang chuyến bay, giờ bay, ngày khác, hoặc bạn cũng có thể yêu cầu hủy chuyến bay. Nếu hãng trễ chuyến bay từ 2 giờ đồng hồ trở nên sẽ phải có trách nhiệm hủy vé máy bay hãng Vietjet cũ, đổi sang chuyến bay mới cho khách hàng. Nếu hãng trễ chuyến bay từ 5 giờ đồng hồ trở lên thì bắt buộc hãng phải hoàn tất tiền vé chưa sử dụng. Số tiền được hoàn trả miễn trừ các khoản thuế phí.